Những trận mưa lớn kéo dài hơn 24 giờ qua ở thủ đô La Habana của Cuba đã khiến 2 người thiệt mạng và hơn 2.000 người phải sơ tán. Truyền thông nhà nước Cuba cho biết là đã ghi nhận lượng mưa trên 100mm tại La Habana do ảnh hưởng của cơn bão Agatha vừa tràn qua miền nam của Mexico. Lực lượng cứu hộ đã phải dùng thuyền để sơ tán người dân ở một số quận bị nước cô lập ở thủ đô. Trong khi đó, công ty điện lực La Habana đang nỗ lực khôi phục dịch vụ cho khoảng 50.000 khách hàng trên địa bàn. Viện Thủy lợi Quốc gia Cuba cảnh báo lượng mưa có thể còn tiếp tục tăng ở một số khu vực.